nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Cho nó ý nghĩa ông bà cha mẹ, và sau đó mình mới ra ngoài kia, ở ngay chỗ đó có tổ chức là một đợt bưng cái gì vậy? Không ăn là da này mày chừng nào mà tại tôi không biết chừng nào ra ngoài ngoài được thì nói tôi ha. Mời đó cho con ăn ăn ngoài đây rồi. Nên bố người ta có bao giờ nó dám chịu thua đâu. Nè. Cái gì bà không nói cái gì? Tự nhiên tôi xin mời. Xin con mẹ cháu một bên là nội một bên là ngoại. Cháu bà nội tội bà ngoại thêm đây. Xui gia như bát nước đầy. Xui gia như bà con tiên. Ăn ở hiền lành chết giận còn thương. Có gì đâu mà kêu giận lắm chuyện. Bà à, thế cơ ông à, trong nhà chưa tỏ ngoài ngõ đã tường. Chuyện xui gia là chuyện của muôn đời. Khi trái gió, trái gió làm sao? Lúc trở trời thế nào? Thương con nên nhiều tiếng lại lời qua. Dâu tôi sao mà nói giống hệt rễ bà. Bà ơi, không dám đâu. Phước đức ba đời ta mới được làm xui.
ngày vui hạnh phúc có em và có anh bên nhau, ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh bên nhau, ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời.